Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với bản tin Market Talk Live được thực hiện bởi công ty chứng khoán Miraset Việt Nam. Tôi là Diệu Ái, chuyên viên tư vấn, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong bản tin ngày hôm nay. Bản tin ngày hôm nay của chúng ta sẽ cùng chào đón một vị khách mời vô cùng đặc biệt, đó là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích công ty chứng khoán Miraset Việt Nam. Xin chào anh Tuấn. Xin chào Diệu Ái, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ vâng, có lẽ rằng còn chỉ vài ngày nữa thôi là đã kết thúc năm 2024 và quý nhà đầu tư cũng sẽ chờ đón bản tin ngày hôm nay của chúng ta. Và bản tin ngày hôm nay sẽ đến với một chủ đề rất đặc biệt, đó là khởi sắc trước thềm năm mới. Dạ vâng, đầu tiên thì em xin mời anh Tuấn có thể điểm qua diễn biến giao dịch theo nhóm ngành của tuần vừa qua nhé. Để bắt đầu tuần này thì tại sao Tuấn sẽ đặt một cái đề nó khá là tích cực? Tại vì chúng ta có một cái tuần dịch cuối cùng của năm 2024 kết thúc với mức tăng khoảng tầm 1,4%, giúp cho chỉ số VN-Index là đóng cửa tại mức là 1.275,14 điểm với mức tăng khoảng tầm 18 điểm. Tuy nhiên mức tăng của tuần qua thì nó khá là phân hóa. Phân hóa ở đây chúng ta thấy là phần lớn những cái đà tăng của tuần qua nó được cô động tại nhóm ngân hàng. Cụ thể là nhóm ngân hàng đóng góp khoảng tầm 16 điểm đối với tổng đà tăng của thị trường. Còn lại những cái nhóm ngành chúng ta có là xây dựng cơ bản này, thép này, rồi tiện ích này, bất động sản hay là nhóm F&B đều có mức ảnh hưởng khá là nhỏ đối với thị trường. Một số các nhóm ngành mà chúng ta thấy là của tuần trước có diễn biến khá là tích cực như là cổ phiếu của HBN, BVH hay là G1 thì trong tuần vừa rồi đã hạ nhiệt ít nhiều. Cụ thể với cổ phiếu là G1 thì đã có 2 phiên giảm sàn liên tiếp. Dạ vâng, sau khi chia sẻ về nhóm ngành thì em xin mời anh Tuấn chia sẻ giúp em diễn biến giao dịch theo nhóm nhà đầu tư trong tuần vừa qua nhé. Thấy trong tuần rồi thì chúng ta có nhóm nhà đầu tư trong nước là bán ròng khá là lớn và như là nhóm bán ròng chính. Ở chiều còn lại chúng ta có khối ngoại là bán ròng khoảng tầm 267 tỷ đồng và nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước là mua ròng khá là lớn khoảng tầm 2,6 nghìn tỷ. Điểm chung của hai nhóm này là họ mua ròng khá là lớn đối với một vài cổ phiếu ngân hàng, ví dụ như là Sacombank hay là cổ phiếu của ACB, CTG cũng như là SSI. Đối với tự doanh thì Tuấn sẽ đặc biệt lưu ý về câu chuyện là của FPT, khi mà nhóm này mua ròng đối với cổ phiếu FPT khoảng gần 700 tỷ lận. Trong khi đó khối ngoại thì họ mua ròng khá là dàn trải và với lượng bán ròng gọi là đáng chú ý nhất vẫn là cổ phiếu của Vietcombank với giá trị bán ròng rơi vào khoảng tầm 400 tỷ. Trong khi đó họ mua ròng khá là dàn trải ở nhiều cổ phiếu như SSI, Sacombank, CTG. Nói chung là vẫn là những cái cổ phiếu về ngân hàng và bất động sản nói chung. Vâng, cảm ơn câu trả lời của anh Tuấn. Vậy thì em mời anh Tuấn chia sẻ về diễn biến giao dịch ở các thị trường chứng khoán trọng điểm trong tuần vừa qua để em cũng như quý nhà đầu tư cùng nắm. Chúng ta thấy là trong tuần qua thì đà tăng của Việt Nam đúng hơn là đà phục hồi. Chúng ta có một VN-Index phục hồi sau khoảng tầm 2 tuần giảm điểm liên tiếp. Thì cái đà tăng của Việt Nam trong tuần vừa rồi nó không phải là một diễn biến đơn độc đi. Chúng ta có là sắc xanh gần như bao phủ toàn bộ các thị trường chứng khoán trọng điểm. Chúng ta có Mỹ là SPX tăng khoảng tầm 1,8%, Canada cũng tăng, rồi phần lớn các chỉ số trong thị trường chứng khoán đều tăng, cũng như châu Âu cũng đều là phục hồi khá là tích cực. Điểm chung của tuần rồi sẽ là câu chuyện chúng ta có cái hiệu ứng là Santa Claus Rally, tức là chúng ta có tuần tăng điểm đến từ hiệu ứng của tuần lễ Giáng sinh. Nhưng mà cái tuần lễ Giáng sinh này á, nó đã hạ nhiệt ít nhiều rồi. Cụ thể là trong ngày 27 tháng 12 chúng ta có các nhóm cổ phiếu về công nghệ tại Mỹ giảm khá là lớn. Chúng ta có Nvidia giảm tầm 2% trong ngày 27 tháng 12 hay là Tesla giảm tầm 4%. Thì điều này nó làm thu hẹp được cái đà tăng đã tích lũy trước đó của thị trường Mỹ. Ngoài ra có một số thị trường nó khá là thú vị như là thị trường Nhật, chúng ta có đà tăng tầm hơn 4% này. Dạ vâng, em có thấy anh Tuấn đề cập đến thị trường Nhật tăng 4%. Vậy thì không biết là nguyên nhân nào mà tuần vừa qua Nikkei 225 có thể tăng điểm khá tốt như vậy? Trong tuần rồi Tuấn nghĩ là câu chuyện nó khá là đan xen với nhau. Đan xen ở đây chúng ta có câu chuyện về mặt kém khả quan đi. Chúng ta có cái biên bản tổng hợp quan điểm của các thành viên tại ngân hàng trung ương Nhật Bản. Tại đây thì BOJ họ nhấn mạnh câu chuyện rằng trong năm 2025 chắc chắn họ đã sẵn sàng cho việc nâng lãi suất rồi. Và cái mức nâng lãi suất của họ hay nhắm tới cái mức là khoảng tầm 1%. Theo thống kê đến từ nhiều các quỹ đầu tư, ngân hàng và các tổ chức nghiên cứu trên thế giới. Từ mức này 0,25% đến 1% là một cái khoảng cách khá là lớn. Và tại đây Tuấn có lưu ý một câu chuyện rằng trong biên bản ghi nhớ của họ cũng đã đề cập đến một cái ước tính rằng họ đã dự trù trong câu chuyện là nếu lãi suất tăng lên khoảng tầm 1-2% trong các năm tới thì họ đã ước tính luôn kịch bản là họ sẽ lỗ khoảng tầm 13 tỷ đô gì đấy đến từ vì là các khoản đầu tư liên quan đến trái phiếu. Thì có thể nói là hiện tại họ chưa
chưa chắc là họ sẽ nâng lên mức 2%, tại vì mức khá là lớn. Tuy nhiên cơ bản BOJ họ đã sẵn sàng cho gọi mọi tình huống rồi, và việc chúng ta cần sẽ là phải theo dõi các động thái tiếp theo của BOJ trong thời gian tới. Thì với câu chuyện kém khả quan đến từ phía ngân hàng Nhật Bản, chúng ta có các chỉ số nó tích cực hơn một xíu. Đầu tiên chúng ta có cái chỉ số về bán lẻ tại Nhật Bản khá là tốt. Doanh số bán lẻ trong tháng 11 tăng trưởng khoảng tầm 2,8% so với cùng kỳ năm trước, và nó tăng tốc khá là lớn so với mức tăng chỉ tầm 1,3% so với tháng 10. Ngoài ra chúng ta có một số cái chỉ số khá là tốt đến từ phía các động lực tăng trưởng của nền kinh tế Nhật Bản, đồng thời được cân bằng bởi câu chuyện là lạm phát của Nhật đang tăng khá là lớn. Thì để mà nói yếu tố động lực lớn nhất cho thị trường Nhật Bản, nó sẽ đề cập đến câu chuyện là cái động thái là cái kế hoạch quyết định sáp nhập đến từ ba ông lớn ngành sản xuất ô tô tại thị trường Nhật Bản, đó là Honda, Nissan và Mitsubishi. Thì ba ông lớn này sau khi đưa ra kế hoạch sáp nhập vào tuần rồi thì cả ba cổ phiếu đều có mức tăng gần như là 20 mấy đến 40 mấy % đối với từng cổ phiếu, và điều này đó là cái động lực tăng trưởng chung đối với thị trường Nhật Bản. Dạ vâng. Vậy thì đến với phần mà có lẽ là quý nhà đầu tư đều mong đợi, đó là anh Tuấn có thể chia sẻ triển vọng tuần tiếp theo, tuần cuối cùng của năm 2024 này nhé. Đối với tháng 1 thì chúng ta có một câu chuyện nó khá là thú vị, đó là Tuấn có làm cái thống kê khoảng tầm 10 năm gần nhất, thì bình quân vào tháng 1 thì chúng ta có Vini tăng trưởng bình quân khoảng tầm 3,2%. Thì đối với cái xung lực hiện tại chúng ta có của tháng 11 này, chúng ta có tháng 12 này, thì tháng 11 chúng ta có một đà tăng nó gọi là khá là bi quan đi, chúng ta có tầm gần 3 tuần giảm liên tiếp, và chúng ta có lực hồi bắt đầu từ cuối tháng 11, cuối tuần 3 tháng 11 sau kỳ đáo hạn vaccine, với lực hồi nó được kéo dài do đó xuyên suốt tháng 11 và tháng 12. Thì với xung lực hiện tại như vậy, chúng ta hãy kỳ vọng rằng cái hiệu ứng tháng Giêng có thể sẽ tiếp tục, và nó sẽ tiếp tục thúc đẩy cho thị trường Việt Nam, thì chúng ta có một cái mức đỉnh mới trong tháng 1 năm nay, tháng 1 năm sau. Nhưng mà chúng ta sẽ cần phải cân nhắc thêm một số cái yếu tố, như chúng ta có là trong cái đà tăng của tuần rồi, chúng ta thấy là trong ngày 26 và 27 tháng 12 chúng ta có đà tăng khá là mạnh đến một hàng loạt các cổ phiếu ngân hàng như là ACB, STB hay là VPBank. Thì cả ba cổ phiếu này đều có mức tăng rất là tốt, nhưng mà nó không tạo được cái xung lực chung cho cả thị trường. Bằng chứng là trong ngày 26 27 tháng 12 thì thị trường tăng điểm khá là nhỏ. Chỉ là chúng ta có là ngày 26 chúng ta giảm nhẹ này, 27 tháng 12 chúng ta tăng nhẹ là khoảng tầm 1-2 điểm gì đấy. Thì phần lớn đà tăng của tuần rồi nó tập trung trong ngày là ngày 25 tháng 12, tức là ngày sau ngày Giáng sinh. Thì đâu đó sẽ có khả năng chúng ta sẽ có những nhịp giảm điểm nó khá là, tính gọi là nhẹ đi, chúng ta sẽ có những cái nhịp giảm điểm khoảng tầm về những cái vùng hỗ trợ ngắn thôi, khoảng tầm 1260, 1265 điểm gì đấy, để mà chúng ta có một cái mức nền mới trước những cái đà tăng nó gọi là nó ổn định hơn. Còn về 2025 nói chung hoặc là tháng 1 2025 nói riêng á, tôi sẽ tiếp tục lưu ý một số cái yếu tố nó mang tính là nó vĩ mô một xíu. Chúng ta có những cái yếu tố về câu chuyện là kiều hối này để mà chúng ta ổn định tỷ giá, tại vì tỷ giá hiện tại chúng ta vẫn đang khá là nóng. Mặc dù chúng ta đã không phải bán đô trong tuần rồi, nhưng mà lũy kế đầu năm hiện tại chúng ta có SPV, đó là phía ngân hàng nhà nước Việt Nam, họ đã bán ra khoảng tầm 8,4, 8,5 tỷ gì đấy từ nguồn dự trữ ngoại hối. Thì so với số liệu gần nhất mà tôi cập nhật được thì nguồn dự trữ ngoại hối chúng ta khá là mỏng ở đây, chúng ta có khoảng tầm hơn 80 tỷ đô mà thôi. Thì nó sẽ đâu đó nó sẽ tương ứng khoảng tầm 2,4, 2,5 tháng nhập khẩu. Và mức này vẫn đang thấp hơn rất nhiều so với cái kiến nghị chung đến từ phía IMF là khoảng tầm 3 đến 3,3 tháng. Thì đây là một yếu tố mà chúng ta cần phải theo dõi. Vì chúng ta có là trong những tháng vừa rồi, tháng đầu năm 2024, áp lực tỷ giá là khiến cho chúng ta phải chịu những cái áp lực về giảm điểm thị trường rất là lớn, đặc biệt với cái nhịp giảm điểm của tháng 4. Thì nhìn chung thì tháng 11 sẽ là tháng mà chúng ta có thể chúng ta sẽ kỳ vọng được đà tăng điểm khá là tốt đi, nhưng mà chúng ta sẽ cần là gọi là cân bằng giữa các yếu tố gọi là nội và ngoại với nhau. Nội chúng ta có thị trường chúng ta vẫn tăng trưởng rất là tốt, xung lực tốt. Ngoài chúng ta có những cái biến động về mặt tỷ giá này, chúng ta có những cái biến động về cái kỳ nhậm chức của tổng thống Donald Trump vào đoạn tầm cuối tháng 1, cũng như cái triển vọng về các chính sách mới của ông. Dạ vâng, cảm ơn câu trả lời đến từ anh Tuấn, và có lẽ rằng qua buổi chia sẻ này thì quý nhà đầu tư đã có góc nhìn về diễn biến tuần qua cũng như những triển vọng trong tuần tiếp theo và những điểm lưu ý vào tháng 1 năm 2025. Và đến đây, thời lượng của bản tin Mass Talk Live đã hết. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm, theo dõi. Đừng quên ấn đăng ký và nút chuông thông báo để không bỏ lỡ số phát sóng nào của chúng tôi. Và bây giờ, Diệu Ái và Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.